Khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh đứng nhận giải và Phùng Thiệu Phong dõi theo cô từ bóng tối, ánh mắt của anh nhìn Triệu Lệ Dĩnh thật yêu chiều. Đêm lễ trao giải danh giá diễn ra trong không gian lộng lẫy. Tất cả ánh đèn sân khấu đều tập trung vào Triệu Lệ Dĩnh, nữ minh tinh đang ở đỉnh cao sự nghiệp. Cô mặc một bộ váy dài dạ hội màu trắng ngà, được đính hàng ngàn viên pha lê lấp lánh như sao trời. Trên tay cô là chiếc cúp danh giá mà biết bao nghệ sĩ ao ước. Khoảnh khắc ấy, cả khán phòng đứng lên vỗ tay, tung hô tên cô, khán giả reo hò đầy ngưỡng mộ. Triệu Lệ Dĩnh mỉm cười, đôi mắt long lanh nhưng lại ẩn chứa một chút mông lung. Cô đứng đó, giữa ánh sáng rực rỡ, nhưng lại không nhìn thấy một bóng dáng quen thuộc. Người mà cô từng yêu thương sâu đậm, Phùng Thiệu Phong, ngồi ở một góc khuất của khán phòng, mặc vest đen lịch lãm, không ai chú ý đến anh, trừ chính anh, khi ánh mắt của anh chưa từng rời khỏi Triệu Lệ Dĩnh. Ánh mắt ấy vừa dịu dàng, vừa tràn ngập sự cưng chiều, như thể thế giới náo nhiệt kia chẳng còn quan trọng nữa. Trong đôi mắt sâu thẳm của Phùng Thiệu Phong, chỉ có duy nhất một người, Triệu Lệ Dĩnh. Đó là ánh mắt của một người đàn ông từng trải qua yêu thương, từng mất mát, từng hối tiếc. Ánh mắt ấy khiến người khác cảm nhận được một tình yêu mãi mãi chưa bao giờ tát. Triệu Lệ Dĩnh trong giây phút giơ cao chiếc cúp, đôi môi khẽ run run. Cô gửi lời cảm ơn tới đồng nghiệp, khán giả và gia đình. Nhưng khi nhắc đến hai chữ gia đình, giọng cô nghẹn lại. Không ít người tinh ý nhận ra đôi mắt cô long lanh hơn, như thể đang tìm kiếm một ai đó giữa biển người. Cô biết, có lẽ anh cũng ở đây, lặng lẽ dõi theo mình. Trong khoảnh khắc ấy, nhiều khán giả dưới hàng ghế bỗng nhìn thấy cảnh tượng đầy xúc động. Phùng Thiệu Phong khẽ ngả người về phía trước, hai bàn tay đan chặt, ánh mắt không che giấu tình cảm. Dù đã chia tay, tương biểu cảm của anh giống hệt ngày đầu họ yêu nhau, ánh mắt của một người đàn ông đang say đắm với người phụ nữ trước mặt. Sân khấu lộng lẫy, ánh đèn rực rỡ, nhưng khoảnh khắc ấy lại như ngừng trôi. Chỉ còn lại một người phụ nữ tỏa sáng trên bục vinh quang và một người đàn ông âm thầm dõi theo dưới khán đài. Những ký ức cũ ùa về ngày họ nắm tay nhau bước trên thảm đỏ, ngày họ cùng cười trong buổi phỏng vấn, ngày họ cùng chờ đợi con trai chào đời. Tất cả như thước phim quay chậm, hiện hữu trong ánh nhìn của Phùng Thiệu Phong. Khán giả có mặt tại lễ trao giải cũng bắt đầu xì xào bàn tán. Một vài chiếc máy quay bắt được cảnh ánh mắt của Phùng Thiệu Phong hướng về Triệu Lệ Dĩnh. Trên mạng xã hội, ngay lập tức hình ảnh này được chia sẻ với tốc độ chóng mặt. Hashtag ánh mắt Phùng Thiệu Phong nhanh chóng leo lên top tìm kiếm. Người hâm mộ bình luận ánh mắt ấy không lừa được ai, rõ ràng anh ấy vẫn còn yêu chị ấy, dù đã ly hôn, nhưng chỉ cần một ánh nhìn thôi cũng đủ thấy tình cảm vẫn chưa bao giờ dứt, đẹp đến nao lòng, như một đoạn phim điện ảnh. Trong khi đó, báo chí cũng nhanh chóng khai thác chủ đề này. Một tờ báo lớn bình luận, khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh đứng giữa ánh hào quang và Phùng Thiệu Phong dõi theo từ bóng tối. Đó là sự giao thoa giữa quá khứ và hiện tại, giữa tình yêu từng có và những nuối tiếc chưa nguôi ngoai. Triệu Lệ Dĩnh khi bước xuống sân khấu, trên gương mặt vẫn giữ nụ cười chuyên nghiệp, nhưng ở khoảnh khắc cô thoáng liếc về phía dưới, trái tim dường như trùng xuống. Dù biết rằng cả hai đã không còn bên nhau, nhưng ánh mắt đó, ánh mắt đã từng gắn bó với cô suốt một quãng thanh xuân, vẫn khiến cô xao động. Sau lễ trao giải, nhiều phóng viên đã cố gắng phỏng vấn Phùng Thiệu Phong, nhưng anh chỉ im lặng, nở một nụ cười đầy ẩn ý. Còn Triệu Lệ Dĩnh, khi được hỏi có muốn gửi lời nhắn tới những người quan trọng nhất của mình, cô chỉ khẽ đáp cảm ơn vì vẫn luôn dõi theo tôi. Một câu nói ngắn ngủi, nhưng đủ để khán giả tin rằng cô biết anh vẫn ở đó, lặng lẽ quan tâm, lặng lẽ dành cho cô sự dịu dàng như ngày nào. Khoảnh khắc ấy không chỉ khiến người hâm mộ rơi nước mắt mà còn để lại một dấu ấn khó quên trong lịch sử làng giải trí. Người ta nói rằng, tình yêu có thể tan vỡ, hôn nhân có thể kết thúc, nhưng có những ánh mắt, có những cảm xúc, cả đời cũng không thể nào xóa nhòa. Và có lẽ, giữa hào quang và sự nghiệp, giữa quá khứ và hiện tại, trong tim cả hai vẫn giữ cho nhau một chỗ đứng riêng, một nơi mà chỉ có tình yêu, ký ức và sự dịu dàng mới chạm tới được. Sau khi ánh đèn sân khấu dần tắt, khán phòng cũng lắng xuống, từng hàng ghế trống dần xuất hiện, các nghệ sĩ lần lượt ra về, để lại một bầu không khí bớt náo nhiệt hơn. Ở phía sau hậu trường, Triệu Lệ Dĩnh bước ra, trên tay vẫn cầm chiếc cúp lấp lánh. Cô vừa cười với ekip của mình, vừa khẽ thở phào vì phần trao giải đã kết thúc. Nhưng ngay khoảnh khắc cô quay lại, ánh mắt vô tình chạm phải một bóng dáng quen thuộc. Phùng Thiệu Phong đứng đó, không còn ánh đèn, không còn ống kính, chỉ có anh trong bộ vest đen giản dị, tay đặt vào túi quần, ánh mắt dịu dàng nhìn cô. Không khí như lặng đi một nhịp. Triệu Lệ Dĩnh thoáng khựng lại, cô không ngờ anh sẽ đến gần như thế, không ngờ sau bao nhiêu ồn ào, họ lại đối diện nhau trong một không gian riêng tư, yên tĩnh như vậy. Chúc mừng em. Giọng Phùng Thiệu Phong vang lên trầm ấm, nhẹ nhàng như thể chỉ dành riêng cho cô. Triệu Lệ Dĩnh khẽ mím môi, đôi mắt ánh lên sự bất ngờ, rồi chậm rãi gật đầu. Cảm ơn anh. Trong khoảnh khắc ngắn ngủi ấy,
cả hai như quay lại những ngày đầu mới yêu, khi ánh mắt và lời nói đều rất tự nhiên, không cần quá nhiều màu mè, nhưng khác biệt ở chỗ, giờ đây giữa họ đã có một khoảng cách của thời gian, của những vết thương cũ. Một vài nhân viên hậu trường đi ngang qua, ai cũng thoáng nhìn họ rồi nhanh chóng rời đi, để lại sự ngượng ngùng nho nhỏ, không ai dám làm phiền, bởi không khí giữa họ quá đặc biệt, vừa thân quen, vừa xa cách, vừa như muốn nói thật nhiều, vừa chẳng biết bắt đầu từ đâu. Phùng Thiệu Phong khẽ tiến lại gần hơn, ánh mắt anh không rời khỏi gương mặt Triệu Lệ Dĩnh. Lúc em đứng trên sân khấu, anh thật sự thấy em rực rỡ, nhưng cũng anh ngập ngừng, cũng thấy có lỗi vì đã không ở bên em trong những chặng đường khó khăn nhất. Lời nói ấy khiến trái tim Triệu Lệ Dĩnh rung động, cô không trả lời ngay, chỉ siết chặt chiếc cúp trong tay. Mãi một lúc sau, cô mới khẽ thở ra, giọng nhỏ đến mức chỉ anh nghe thấy. Chúng ta đã đi qua nhiều chuyện rồi, Phong, có những điều không thể quay lại được nữa. Phùng Thiệu Phong cười nhạt, nhưng nụ cười ấy ẩn chứa sự đau lòng. Anh gật đầu, như chấp nhận sự thật, nhưng đôi mắt anh vẫn lấp lánh, vẫn ánh lên niềm hy vọng mong manh. Anh biết, nhưng ít nhất anh vẫn muốn được chúc mừng em, được đứng từ xa nhìn em tỏa sáng. Khoảnh khắc ấy, Triệu Lệ Dĩnh bất giác cảm thấy đôi mắt mình cay cay. Cô hiểu, tình yêu này dù đã kết thúc trên giấy tờ, nhưng cảm xúc thật sự vẫn còn đâu đó. Nó giống như ngọn lửa đã lụi tàn, nhưng than hồng thì vẫn ấm, vẫn chưa bao giờ tắt hẳn. Một trợ lý bước đến, khẽ nhắc Triệu Lệ Dĩnh chuẩn bị rời đi. Cô gật đầu, rồi quay sang nhìn anh lần cuối, không có cái ôm, không có cái nắm tay, chỉ là một ánh nhìn, nhưng ánh nhìn ấy đủ để hàng triệu khán giả sau này khi nghe kể lại vẫn cảm thấy nghẹt ngào. Khi bóng dáng Triệu Lệ Dĩnh dần khuất xa, Phùng Thiệu Phong vẫn đứng yên, ánh mắt không rời theo. Trong khoảnh khắc ấy, anh khẽ thì thầm một câu chỉ mình anh nghe, nếu có thể làm lại, anh vẫn sẽ chọn em. Chỉ vài giờ sau khi buổi lễ trao giải kết thúc, mạng xã hội đã ngập tràn những tấm hình chụp lén từ hậu trường. Một fan tình cờ quay được cảnh Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đứng nói chuyện với nhau, gương mặt cả hai đều vô cùng nghiêm túc nhưng lại ánh lên sự thân quen. Đoạn clip dài chưa đến 1 phút, nhưng đủ để gây bão khắp các diễn đàn. Trong clip, ánh mắt Phùng Thiệu Phong hướng về Triệu Lệ Dĩnh chan chứa tình cảm, còn cô thì khẽ cúi đầu lắng nghe, không có cái ôm nào, không có cử chỉ quá thân mật, nhưng người xem lại cảm nhận rõ rệt một dòng cảm xúc rất thật, rất chân thành. Phía dưới video, bình luận tràn ngập, nhìn ánh mắt của Phùng Thiệu Phong kìa, giống như anh ấy chưa từng quên Triệu Lệ Dĩnh một ngày nào. Lệ Dĩnh rõ ràng xúc động, tôi thấy mắt cô ấy đỏ lên rồi, trời ơi, nếu họ tái hợp thật thì chắc tôi khóc mất. Một tình yêu đẹp như vậy mà, không biết vì sao, nhưng tôi cảm thấy giữa họ vẫn còn hy vọng. Hai người từng là vợ chồng, từng có con chung, sợi dây gắn kết ấy không thể dễ dàng cắt đứt. Có người còn cắt lại hình ảnh đôi mắt Phùng Thiệu Phong khi nhìn Triệu Lệ Dĩnh, so sánh với ánh mắt anh trong những bộ phim lãng mạn trước đây. Kết quả, cộng đồng mạng nhất trí rằng ánh mắt đó không phải diễn, đó là thật. Nhiều blogger nổi tiếng cũng nhanh chóng tham gia bàn tán. Một blogger chuyên về showbiz đã viết, tôi từng chứng kiến nhiều cặp đôi tan vỡ trong làng giải trí, nhưng hiếm khi thấy ánh nhìn nào sâu đậm như của Phùng Thiệu Phong dành cho Triệu Lệ Dĩnh tối nay. Có những thứ, dù có qua bao năm tháng, vẫn không thể che giấu. Trong khi đó, một số khán giả thận trọng hơn, cho rằng không nên quá kỳ vọng, có thể họ chỉ lịch sự chào hỏi nhau thôi, đừng gán ghép quá mức. Nếu họ thực sự còn tình cảm, thì tự khắc sẽ quay lại, nhưng nếu không, chúng ta cũng nên tôn trọng lựa chọn của họ. Dù vậy, nhìn chung, phần đông cư dân mạng đều nghiêng về phía lạc quan. Nhiều hashtag như thăng Phong Dĩnh tái hợp, thăng ánh mắt Phong dành Chố Tĩnh hay thăng gia đình be người đã leo lên top trending Weibo chỉ trong đêm. Một số fan còn hài hước viết nếu con trai họ xem được đoạn clip này chắc chắn sẽ mỉm cười vì hy vọng bố mẹ quay về với nhau lại lớn hơn rồi. Các nhà làm phim đâu rồi? Mau mời hai người hợp tác trong một bộ phim mới đi. Biết đâu phim Giả Tình Thật tập 2. Sáng hôm sau, khi thức dậy, Triệu Lệ Dĩnh đã nhìn thấy điện thoại của mình rung liên tục. Hàng loạt tin nhắn, thông báo, thậm chí cả những đường link video từ bạn bè gửi đến. Cô mở ra và lập tức thấy hình ảnh hai người trong hậu trường đã lan truyền khắp nơi. Ban đầu, Lệ Dĩnh hơi ngạc nhiên, thậm chí thoáng bối rối. Nhưng rồi khi nhìn kỹ đoạn clip, cô chợt im lặng. Ánh mắt Phùng Thiệu Phong dành cho mình hôm ấy, ấm áp, chân thành, xen lẫn một chút lưu luyến, khiến cô bất giác ngẩn ngơ. Trong lòng Lệ Dĩnh dấy lên một cảm xúc khó tả. Cô nhớ lại những năm tháng từng hạnh phúc, những lần cả hai cùng chăm sóc con trai, những khoảnh khắc gia đình giản dị mà trọn vẹn. Dù hiện tại, cả hai đã chọn con đường riêng, nhưng có lẽ tình cảm ấy chưa bao giờ biến mất hoàn toàn. Ở một nơi khác, Phùng Thiệu Phong cũng không tránh khỏi sự chú ý của dư luận. Anh lặng lẽ xem lại clip, nhìn thấy bản thân trong đó, anh mỉm cười khẽ, nhưng đôi mắt lại ánh lên chút xót xa. Anh biết, ánh mắt của mình không thể giấu được. Bao nhiêu năm qua, dù đã cố gắng giữ hình ảnh lạnh lùng trước công chúng, nhưng chỉ cần đứng trước Triệu Lệ Dĩnh,
trái tim anh lại trở nên yếu mềm. Phùng Thiệu Phong không phủ nhận, đúng vậy, anh vẫn còn thương em, chỉ cần em cần anh sẵn sàng cúi mình, bỏ đi cái tôi, vì sự yêu ấy của em dành cho anh là điều anh luôn trân trọng. Trước làn sóng bàn tán của cư dân mạng, cả hai không đưa ra bất kỳ phản hồi chính thức nào, nhưng trong lòng họ, rõ ràng đã có những rung động. Triệu Lệ Dĩnh cảm nhận sự chân thành từ Phùng Thiệu Phong, còn anh lại thấy tia hy vọng le lói khi khán giả ủng hộ cả hai tái hợp. Và có lẽ, chính sự ủng hộ của công chúng, cùng với sợi dây liên kết từ đứa con trai sẽ khiến họ một lần nữa suy nghĩ về việc liệu có nên cho nhau một cơ hội mới, để hàn gắn, để bắt đầu lại từ đầu. Vài ngày sau lễ trao giải, tin đồn về mối quan hệ giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn chưa hạ nhiệt, truyền thông liên tục đặt câu hỏi, cư dân mạng tranh luận không ngừng, nhưng cả hai vẫn giữ im lặng. Một buổi chiều cuối tuần, cánh paparazzi tình cờ bắt gặp cảnh tượng đặc biệt, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cùng xuất hiện tại một khu vui chơi trẻ em. Đi bên cạnh họ là cậu con trai nhỏ, nụ cười rạng rỡ, tay nắm chặt cả cha lẫn mẹ. Khoảnh khắc ba người sánh bước bên nhau, tự nhiên đến mức không cần diễn, đã khiến bức ảnh lan truyền với tốc độ chóng mặt. Nhiều fan xúc động thốt lên, gia đình họ vẫn còn đẹp như thế, chỉ cần cả hai sẵn lòng, điều gì cũng có thể bắt đầu lại. Trong bức ảnh, có một chi tiết khiến cư dân mạng chú ý, khi con trai chạy nhảy phía trước, Phùng Thiệu Phong vô thức nghiêng người che gió cho Triệu Lệ Dĩnh, còn cô thì khẽ mỉm cười nhìn anh, ánh mắt ấy vẫn ấm áp như ngày nào. Không ai biết tương lai sẽ ra sao, liệu họ có thực sự cho nhau một cơ hội mới, hay tất cả chỉ dừng lại ở sự quan tâm âm thầm. Nhưng ít nhất, vào khoảnh khắc ấy, khán giả đều tin rằng tình cảm giữa hai người vẫn chưa bao giờ biến mất. Câu chuyện khép lại bằng hình ảnh gia đình nhỏ tay trong tay đi dạo dưới ánh chiều tà. Bức tranh ấy, giản dị mà tràn đầy hy vọng, để lại cho người hâm mộ một niềm tin rằng, đôi khi tình yêu dù trải qua sóng gió, vẫn có thể tìm thấy lối quay về.